Đã nhiều năm sau khi nghỉ hưu, Phương Bảo vẫn tiếp tục giảng dạy nhiều thế hệ học sinh đàn tranh và các nhạc cụ khác. Lớp học của chị không chỉ gồm những sinh viên, thạc sĩ ngành âm nhạc của các học viện khắp cả nước, đặc biệt hiện chị đang giảng dạy, mà còn được tìm đến bởi nhiều học sinh trẻ tuổi, những người đi làm, yêu thích nhưng chưa biết gì về âm nhạc. Hiện nay, nghệ sĩ nhân dân Phương Bảo đang là giảng viên đặc biệt giảng dạy bậc cao học của Nhạc viện Huế. Ngoài ra, một phần lớn học sinh của chị là những người nước ngoài định cư tại Việt Nam, đến từ Mỹ, Pháp, Nhật Bản, Hàn Quốc, vân vân. Nhiều người trong số họ là những nghệ sĩ piano, saxophone hay giáo viên âm nhạc. Họ đến để tìm hiểu về âm nhạc Việt Nam với một sự trầm trồ thán phục. Chính phương pháp truyền đạt giàu hình ảnh và những kỹ thuật diễn tấu của chị khiến học viên thích thú, tiến bộ nhanh chỉ sau vài giờ học. Sau 2 năm học đàn với chị, Minh Nhật, từ một người chưa biết gì về đàn tranh, đã có thể chơi được nhiều tác phẩm với kỹ thuật điêu luyện, và rất nhiều học sinh khác cũng đạt được kết quả rất tốt.